Anh em đã bao giờ nếm trải cái cảm giác khi mình sa cơ lỡ vận, ngay cả những người thân thiết nhất cũng nhìn mình bằng ánh mắt khác chưa? Đó không phải là sự hoang tưởng của kẻ thất bại, mà là sự thật trần trụi của cuộc đời này. Khi túi tiền của anh rỗng tuếch, lời nói của anh dù có đúng đến đâu cũng chỉ là tiếng vang trong một cái hang không người. Người đời không nghe tiếng anh em nói, họ nhìn vào giá trị anh em tạo ra. Nếu anh em đang đứng ở dưới đáy, hãy cảm ơn cái vực thẳm đó. Vì chỉ khi chạm đáy, anh em mới biết ai là người sẵn sàng đưa tay ra. Và quan trọng nhất, anh em mới thấy được cái tôi hèn mọn của mình cần phải bị nghiền nát để một bản thể mạnh mẽ hơn được sinh ra. Đừng ngồi đó mà than thân trách phận, cũng đừng hy vọng vào một phép màu nào đó từ trên trời rơi xuống. Sự thật là không ai đến cứu anh em đâu. Trong cái kỷ nguyên mà đồng tiền và thuật toán đang định nghĩa lại giá trị con người, nếu anh em không tự cầm lái vận mệnh của mình, anh em sẽ chỉ là một quân cờ bị đào thải. Sự cô độc mà anh em đang cảm thấy chính là lò luyện kim. Khắc kỷ không dạy anh em cách trốn tránh nỗi đau, nó dạy anh em cách đứng vững giữa cơn bão với một tâm thế bất biến. Hãy coi mọi sự coi thường, mọi lời mỉa mai là những nhát búa đang đập vào khối thép thô là con người anh em hiện tại. Anh em muốn tan nát hay muốn trở thành một lưỡi gươm sắc lẹm? Sự lựa chọn đó nằm ở cách anh em nhìn nhận thực tại này. Hãy nhìn thẳng vào sự thật nghiệt ngã. Đa số đàn ông ngoài kia đang sống như những cái xác không hồn. Họ sợ bị từ chối, sợ thất bại, và sợ nhất là sợ người khác nghĩ gì về mình. Họ chờ đợi sự công nhận như chờ đợi một đặc ân. Nhưng anh em phải khác. Anh em phải học cách hành động như thể mọi chuyện chắc chắn sẽ thành công, ngay cả khi trước mắt chỉ là một màn sương mù dày đặc. Đây không phải là sự tự mãn mù quáng, mà là một chiến lược tâm lý của những bậc thầy. Bộ não của anh em là một cỗ máy tìm kiếm bằng chứng. Nếu anh em tự nhủ mình là kẻ đen đủi, nó sẽ chỉ tìm thấy những thất bại để củng cố cho sự hèn nhát đó. Nhưng nếu anh em tin rằng mỗi nghịch cảnh là một bài tập huấn luyện, bộ não sẽ tự động tìm ra khe cửa hẹp để anh em thoát hiểm. Tại sao nhiều người đàn ông lại yếu hèn khi đứng trước khó khăn? Bởi vì họ coi khó khăn là một sự trừng phạt. Họ hỏi tại sao lại là tôi thay vì hỏi điều này dạy tôi điều gì. Cái nghĩa ngầm ở đây là họ đang giao phó quyền năng hạnh phúc của mình vào tay ngoại cảnh. Khi anh em trắng tay, cái nhục lớn nhất không phải là không có tiền, mà là sự bạc nhược trong tâm hồn. Anh em định mang cái danh dự hão huyền, cái tôi nhạy cảm ấy đi cầm cố để mua gạo à? Không, cuộc đời này chỉ nể phục những kẻ dám đối mặt với sự thật bằng một đôi bàn tay chai sạn và một trái tim lạnh lùng trước những biến động. Vũ khí của người đàn ông khắc kỷ chính là sự im lặng uy lực. Khi bị khinh khi, kẻ yếu sẽ xù lông lên để thanh minh, để chứng tỏ. Còn người bản lĩnh, họ dùng sự im lặng làm tấm khiên và dùng kết quả làm lưỡi gươm. Hãy tưởng tượng mỗi giọt mồ hôi mặn chát anh em đổ xuống lúc này là một viên gạch xây nên đế chế sau này. Người ta có thể lấy đi tiền bạc, địa vị của anh em, nhưng không ai có thể lấy đi cái cốt cách quân tử và nội lực sắt đá mà anh em đã tôi luyện qua những đêm trường cô độc. Anh em có dám tin vào chính mình khi cả thế giới nói rằng anh em không thể không? Sự thật là bằng chứng sẽ đến sau, niềm tin phải đi trước. Anh em không thể đợi đến khi nhìn thấy đỉnh núi mới bắt đầu leo. Anh em phải leo với niềm tin rằng đỉnh núi đó dành cho mình. Anh em phải hiểu rằng sự tự tin không phải là món quà từ trên trời rơi xuống. Nó là một loại tài sản được xây dựng từ những chiến thắng nhỏ nhất trong bóng tối. Đừng ngồi đó đợi đến khi cảm thấy sẵn sàng mới bắt đầu hành động. Cái bẫy lớn nhất của đàn ông chính là sự chuẩn bị hoàn hảo hão huyền. Anh em đợi có đủ vốn, đợi có đủ quan hệ, đợi đến khi thời thế thuận lợi. Thực tại nghiệt ngã là thời thế chẳng bao giờ đứng về phía những kẻ thụ động. Bản lĩnh khắc kỷ nằm ở chỗ, hành động là kiến trúc sư của niềm tin. Anh em bước một bước dù run rẩy, bộ não sẽ ghi nhận rằng anh em chưa chết. Anh em bước bước thứ hai, bộ não bắt đầu tin rằng anh em có thể chịu đựng được. Cứ thế, bằng chứng về sức mạnh của anh em được tích lũy qua từng vết sẹo và từng lần vấp ngã. Hãy nhìn vào những gã đàn ông ngồi vỉa hè, miệng thì bàn chuyện thế giới nhưng tay chân thì lười nhác. Họ là những kẻ nghiện sự an ủi. Họ sợ cái cảm giác bị từ chối đến mức không dám mở miệng đề nghị một cơ hội. Nhưng anh em thì khác. Anh em phải coi sự từ chối là một cuộc tái cấu trúc. Một cánh cửa đóng lại không phải là dấu chấm hết. Đó là vũ khí của vận mệnh để đẩy anh em sang một con đường phù hợp hơn.
Đừng bao giờ hỏi tại sao người ta lại khinh tôi. Hãy hỏi tôi đã làm gì để người ta phải nể. Uy lực nội tại không đến từ những lời gầm thét, nó đến từ sự điềm tĩnh của một kẻ biết mình đang đi đâu, ngay cả khi túi áo không còn một đồng lẻ. Anh em có dám bước vào một căn phòng với vị thế của một quân tử khi trong bụng đang đói cồn cào không? Đó mới chính là chân tướng của bản lĩnh. Trong kỷ nguyên đào thải này, máy móc có thể thay thế sức lao động, nhưng nó không bao giờ thay thế được cái thần thái của một người đàn ông đã qua tôi luyện. Sự cô độc của anh em lúc này chính là một đặc ân. Khi không có ai bên cạnh để tung hô, anh em bắt buộc phải đối mặt với chính mình. Anh em định đầu hàng vì một vài lời phán xét vô tri trên mạng xã hội, hay vì sự quay lưng của những người anh em bàn nhậu khi thấy anh em sa cơ. Hãy dùng cái sự nhục đó làm xăng. Mỗi khi định bỏ cuộc, hãy nhớ lại cái nhìn lạnh nhạt của những kẻ đã từng coi thường anh em. Đó không phải là nuôi hận thù, mà là nuôi dưỡng sự sắt đá. Một người đàn ông khắc kỷ không sống để trả thù. Anh ta sống để chứng minh rằng mọi định kiến về mình đều là sai lầm. Hãy áp dụng kỹ thuật thiết lập lại thực tại của các bậc thầy. Thay vì nhìn vào một dự án thất bại và nói tôi đã trắng tay, hãy nói tôi vừa mua được một bài học trị giá hàng tỷ đồng bằng kinh nghiệm xương máu. Sự thật vẫn vậy, nhưng cái góc nhìn đó sẽ cứu rỗi linh hồn anh em khỏi sự tuyệt vọng. Người yếu hèn nhìn đâu cũng thấy rào cản, người bản lĩnh nhìn đâu cũng thấy sân tập. Anh em phải huấn luyện bộ não mình trở thành một cái bộ lọc tinh vi, gạt bỏ những cảm xúc rác rưởi, chỉ giữ lại những dữ liệu có ích cho sự sinh tồn và phát triển. Đừng để những thuật toán vô tri thao túng sự chú ý của anh em. Hãy dành thời gian đó để mài giũa kỹ năng, để tư duy về cách tạo ra giá trị thực sự giữa một thế giới đầy rẫy sự hào nhoáng giả tạo. Bản lĩnh quân tử không nằm ở việc anh em có bao nhiêu tiền trong ngân hàng, mà nằm ở việc anh em xử lý thế nào khi số dư đó trở về con số không. Sự bạc bẽo của đồng tiền có thể khiến người ta phát điên, nhưng nó cũng có thể khiến người ta trở nên bất bại nếu họ hiểu rằng giá trị của tôi không nằm ở những thứ tôi sở hữu, mà nằm ở những thứ tôi có thể tạo ra từ đôi bàn tay trắng. Anh em có thấy sự khác biệt không? Kẻ phụ thuộc vào ngoại cảnh sẽ sụp đổ khi ngoại cảnh thay đổi. Người đàn ông khắc kỷ, với nội lực được tôi luyện qua nghịch cảnh, sẽ là kẻ sống sót cuối cùng trong bất kỳ cuộc thanh lọc nào của xã hội. Và hãy nhớ lấy điều này, sự im lặng của anh em lúc này không phải là sự hèn nhát, mà là sự tích lũy của một cơn bão. Đừng lãng phí lời nói để giải thích cho những kẻ không cùng tầng thứ. Hãy để hành động của anh em lên tiếng. Khi anh em lầm lũi tiến về phía trước, không oán than, không cầu xin sự thương hại, anh em đang tỏa ra một loại uy lực khiến kẻ khác phải nể sợ mà không hiểu tại sao. Đó là sức mạnh của một người đã chấp nhận rằng vận mệnh là của tôi và tôi sẽ nhào nặn nó bằng mọi giá. Nhưng liệu anh em có đủ kiên nhẫn để đi đến tận cùng của sự tĩnh lặng đó, hay sẽ lại gục ngã trước những cám dỗ tầm thường đang trực chờ ngoài kia? Anh em phải hiểu rằng, trên đời này cái gì dễ dàng thì không bao giờ bền vững, mà cái gì bền vững thì chắc chắn không bao giờ dễ dàng. Sự thật là, chúng ta đang sống trong một thời đại mà sự kiên nhẫn bị coi là lỗi thời, còn những thứ hào nhoáng tức thời lại được tôn sùng. Nhưng nhìn lại xem, những gã đàn ông phất lên nhờ mưu hèn kế mọn hay dựa vào sự may mắn ảo ảnh, họ thường sụp đổ nhanh hơn cả cách họ bắt đầu. Bởi vì họ thiếu cái mà khắc kỷ gọi là hệ xương của linh hồn. Đó là khả năng đứng vững khi mọi thứ sụp đổ. Khi anh em chọn con đường khó, chọn đối diện với nỗi đau và sự cô độc, anh em đang xây dựng một nền móng mà không một cơn bão kinh tế hay sự đào thải công nghệ nào có thể lung lay được. Hãy nhìn sâu vào sự thật này, cái chết không đáng sợ bằng một cuộc đời không có mục đích. Nhiều người đàn ông sống đến 80 tuổi nhưng thực chất đã chết từ năm 25, cái năm mà họ từ bỏ ước mơ để chấp nhận một sự tồn tại mờ nhạt. Anh em định trở thành một con số thống kê trong đám đông vô danh, hay muốn trở thành một huyền thoại trong chính cuộc đời mình? Sự khác biệt nằm ở tinh thần phản kháng lại sự lười biếng, phản kháng lại sự thỏa hiệp và phản kháng lại cái ý nghĩ rằng mình chỉ đến thế thôi. Mỗi sáng thức dậy, anh em không chỉ đấu với thế giới ngoài kia, mà anh em đang đấu với chính cái phần hèn nhát trong bản thể mình. Đó là cuộc chiến quan trọng nhất của một quân tử. Đừng bao giờ quên rằng, sự hiện diện của anh em chính là một thông điệp. Cách anh em xử lý một thất bại, cách anh em giữ chữ tín khi đang túng quẫn, hay cách anh em đối xử với kẻ yếu hơn mình khi anh em đang ở đỉnh cao,
Tất cả đều tạo nên uy lực của một người đàn ông. Uy lực đó không đến từ bộ vest đắt tiền hay chiếc xe anh em đi. Nó đến từ cái thần thái của một kẻ đã đi qua hỏa ngục mà không hề bị thiêu cháy. Anh em chính là bằng chứng sống cho những người xung quanh, cho con cái và bằng hữu của anh em thấy rằng nghịch cảnh có thể làm ta đau đớn, nhưng nó không bao giờ có thể làm ta quỳ gối. Đó là di sản thực sự, là thứ duy nhất còn sót lại khi cát bụi trở về với cát bụi. Hãy tin rằng mọi sự kiện xảy đến trong đời, dù cay đắng đến đâu, cũng đều mang trong mình một hạt giống của sự cứu rỗi. Vấn đề là anh em có đủ kiên nhẫn để chăm sóc hạt giống đó hay không. Đừng đợi thế giới công nhận bản lĩnh của mình. Hãy tự công nhận nó bằng những kỷ luật sắt đá mỗi ngày. Tập luyện khi mệt mỏi, học hỏi khi chán nản và giữ thái độ điềm tĩnh khi bị xúc phạm. Đó là cách anh em viết lại kịch bản vận mệnh. Khi anh em thay đổi cách nhìn, thế giới sẽ tự động thay đổi cách đối xử với anh em. Không phải vì thế giới trở nên tử tế hơn, mà vì anh em đã trở thành một thực thể mạnh mẽ đến mức thế giới buộc phải nhường đường. Lời cuối cho anh em tôi, những người đang lầm lũi trong bóng tối, đừng sợ hãi sự tĩnh lặng. Đó chính là nơi nội lực trỗi dậy mạnh mẽ nhất. Hãy cầm lấy vận mệnh của mình như cầm lấy một thanh gươm chưa mài. Dùng đá tảng của nghịch cảnh để mài cho sắc, dùng lửa của khó khăn để tôi cho bền. Khi anh em thực sự tin rằng mọi chuyện xảy ra đều là để phục vụ cho sự trưởng thành của mình, anh em sẽ trở nên bất bại. Thế giới này nợ anh em một sự thành công, nhưng anh em nợ chính mình một bản thể vĩ đại hơn. Hãy đứng dậy, phủi sạch bụi trần và tiếp tục bước đi. Bởi vì phía sau màn sương kia, mặt trời đang đợi những kẻ đủ kiên cường để nhìn thấy ánh sáng. Chào bản lĩnh, chào những người anh em khắc kỷ.